Vậy em biết tin gì chưa? YouTuber Kensel Mobile ngoài làm YouTube ra còn bán cả quần áo bóng đá. Nhưng em thấy trên màn ảnh đây là shop của mình. Ngoài ra mình còn gắn link shop ở phần mô tả của kênh cũng như là mô tả của video. Nếu anh em nào yêu quý mình thì hãy ủng hộ cho mình nhá. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Chúc anh em xem clip thật vui vẻ. Hello, xin chào các người anh em, hôm nay chúng ta sẽ quay lại với phần 13 của hành trình. Ở phần 12 như các bạn đã biết thì tôi tìm ra rất nhiều con hàng xịn của Bồ Đào Nha nhưng không đủ mặt tài chính để mua. Và phần này không biết còn ra khứa nào không và có vàng để mua những cầu thủ mà tôi đã khóa ở phần trước hay không. Anh em cùng đón xem đến cuối nhé. Mở đầu phần 13 chúng ta sẽ gặp đội tuyển Lyon hiện nay xếp thứ 11 trên bảng xếp hạng. Đây là một câu lạc bộ rất mạnh của nước Pháp nên tôi không thể chủ quan. Bởi vì mục tiêu bây giờ là vô địch sớm giải Division 1 để tập trung vào hai giải còn lại là siêu cúp quốc gia và C1. Chính vì vậy tôi tung ra đội hình gần như mạnh nhất của mình để chinh chiến tại trận đấu này. Đội tôi ra sân với phong độ và sự tự tin cao nhất nhằm đè bẹp Lyon. Và đúng như vậy, ngay những giây phút đầu tiên đội tôi đã có cơ hội đầu. De Jong có pha đi bóng lắt léo qua hậu vệ đội bạn sau đó căng ngang vào. Anh Jota trong một thế rất trống trải đã tung ra cú sút ngay lập tức. Cú sút thứ nhất thì trúng cột dọc, may bóng bật ra đúng người anh Jota. Anh ấy liền thực hiện cú sút thứ hai và đã thành bàn. Tỷ số được mở 1-0 cho Bồ Đào Nha. Phút thứ 14 đội tôi có cơ hội tấn công tiếp theo, Ramos có đường chuyền ra rất đẹp cho Neves băng lên dứt điểm từ xa. Nhưng cú sút lại đi đúng vị trí thủ môn đội bạn. Sang tới phút thứ 19 đội bạn có cơ hội phản công đầu tiên. Lacazette trong tư thế rất thoải mái và chống trải nhưng lại tung ra cú sút rất nhẹ và không thể đánh bại được thủ môn đội tôi. Tỷ số vẫn là 1-0 cho Bồ Đào Nha. Phút thứ 33 đội tôi có câu trả lời rất đánh thép khi Ramos có cú sút rất càng tiếc là bóng đã đi chệch cột dọc trong gang tấc, không thì tỷ số đã là 2-0. Tới phút thứ 39 đội tôi lần này đã tấn công ở cánh trái, Nuno Mendes có đường căng ngang vào nhưng đã bị thủ môn đội bạn bắt bài và không có gì nguy hiểm xảy ra. Qua hiệp 2 đội bạn đã chơi tấn công nhiều hơn và suýt nữa họ có bàn gỡ sau đường chuyền căng ngang đánh đầu. Nhưng đội tôi đã hóa giải được và tạo ra một cơ hội phản công cực ngon ăn. Bóng được chuyền ra cánh anh Jota. Sau một nhịp đỡ bóng rất mượt nhưng đã không thể qua được hậu vệ đội bạn. May mà có Ramos tiếp ứng cướp lại bóng và tung ra cú sút từ ngoài vòng 16m50 nhưng tiếc là không thể thành bàn. Phút thứ 70 đội bạn tiếp tục có cơ hội tấn công, một pha giật cót rất đẳng cấp, sau đó bóng được đưa xuống đáy biên nhưng đã bị hậu vệ đội tôi bắt bài. Sau đó họ lại có một pha solo qua 3-4 hậu vệ của đội tôi và tung ra cú sút, may mà thủ môn Costa đã chơi vô cùng tỉnh táo. Vẫn như thường lệ, khi đội bạn tấn công không ghi được bàn thì đội tôi lập tức có một đường phản công cực nguy hiểm. Bóng được truyền ra cánh trái cho Goncalves. Sau một vài nhịp đỡ bóng và khống chế, Goncalves truyền vào cho anh Jota phía trong. Trong tư thế chống trải một siêu tiền đạo như anh Jota đã thể hiện sự lạnh lùng của mình trong cú dứt điểm quyết đoán nâng tỷ số lên 2-0 cho đội tôi. Như vậy cũng đánh dấu sự chấm hết cho đội bạn khi bây giờ đã là phút thứ 81. Và đúng như vậy, kết thúc trận đấu tỷ số là 2-0 nghiêng về Bồ Đào Nha. Như vậy đội tôi đã có thêm 3 điểm nữa để xây vững ngôi đầu bảng của mình tại giải Division 1. Và ở vòng đấu tiếp theo đội tôi sẽ gặp Napoli tại vòng 16 đội của giải C1. Đây là một đối thủ mạnh, vì vậy tôi giữ nguyên đội hình trong trận gặp Lyon để đối đầu với Napoli, vì đội hình đó cũng gần như là đội hình mạnh nhất của tôi rồi. Chúng tôi đặt mục tiêu là bảo vệ thành công ngôi vương C1, vì vậy trận này buộc phải thắng. Ngay phút thứ 12 sau sai lầm của hậu vệ đội bạn, Goncalves đã cướp được bóng và dốc thẳng xuống đáy biên, sau đó truyền vào cho anh Bảy. Nhưng tiếc là anh Bảy đã thất thế trong pha bật cao lên đánh đầu. Phút thứ 35 bóng lại tiếp tục được triển khai ở cánh trái. Lần này anh Bảy là người cầm bóng rồi truyền vào trong, nhưng một lần nữa hậu vệ đội bạn lại giành chiến thắng trong pha không chiến. Sau đó vài phút lại là một sai lầm nữa của hậu vệ đội bạn giúp cho cầu thủ đội tôi cướp lại được bóng và chuyển sang cho anh Bảy đang băng lên. Hậu vệ đội bạn chơi quá lăn xả khiến anh Bảy không thể dứt điểm được. Nhưng bóng bật ra đúng vị trí của Zambo và anh ta liền tung ra cú sút từ xa nhưng bóng đã đi chệch khỏi khung thành. Qua hiệp 2 phút thứ 51 đội tôi vẫn gia tăng sức ép. Trận này thực sự hậu vệ đội bạn chơi quá chắc chắn khiến bao nhiêu cơ hội đội tôi bị trôi qua. Bởi vậy tôi chỉ đành tung ra những cú sút từ xa như pha sút này của De Jong nhưng chưa có cú sút nào thành bàn cả. Phút thứ 60 Zambo có đường chuyền rất đẳng cấp xuyên phá hàng hậu vệ đội bạn dành cho anh Bảy. Sau đó nhiệm vụ của anh Bảy là vô cùng dễ dàng, không cần nói cũng biết kết quả. Tỷ số là 1-0 cho Bồ Đào Nha. Thấy một bàn là khoảng cách chưa an toàn, đội tôi liên tục tấn công và suýt nữa thì đã có bàn thắng thứ hai. May cho đội bạn là thủ môn của họ chơi khá hay trong pha bóng này. Sau đó 10 phút Bồ Đào Nha tiếp tục tấn công bên cánh trái. Lần này anh Bảy cũng thử vận may của mình bằng pha sút xa nhưng kết quả vẫn vậy. Bóng vẫn đi khá lệch so với khung thành. Sau đó hậu vệ đội bạn có pha sai lầm chuyền bóng thẳng vào chân đội tôi. Ramos bình tĩnh xử lý bóng rồi chuyền vào cho anh Bảy phía trong, nhưng cú sút của anh Bảy là quá nhẹ để đánh bại thủ môn đội bạn. Pha bóng này thực sự rất đáng tiếc. Tới những giây phút cuối cùng Napoli vẫn không thể lên được bóng. Và như vậy đội tôi vẫn tiếp tục tấn công. Hậu vệ đội bạn có pha vào bóng rất nguy hiểm và phải nhận ngay một chiếc thẻ đỏ. Ngược lại đội tôi được hưởng một quả đá phạt ngay trước vòng 16m50.
Người thực hiện là anh Bảy, mong của này sẽ vào. Anh Bảy lấy đà rất xa và tung ra cú sút rất căng nhưng một lần nữa bóng không đi qua hàng rào. Tình huống bóng vẫn còn, bóng được truyền vào cho Neves. Một pha bật cao lên đánh đầu ghi bàn nâng tỷ số lên 2-0 ngay ở những giây phút cuối cùng cho đội tôi. Và như vậy kết thúc trận đấu tỷ số là 2-0. Đội tôi đã có chiến thắng khá nhọc nhằn trước Napoli để tiến vào tứ kết C1 gặp pháo thủ Arsenal, câu lạc bộ hiện tại đang xếp top 1 của bảng xếp hạng ngoại hạng Anh. Nhưng đội này hay rung chuông kỳ bu ở giai đoạn cuối mùa giải lắm, không thể tin pháo thủ được. Gác lại giải đấu C1, bây giờ đội tôi sẽ tiến vào vòng đấu thứ 12 của giải Division 1 gặp Valencia, câu lạc bộ vô cùng có tiếng tăm tại giải Tây Ban Nha. Đây cũng là một câu lạc bộ rất mạnh, vì vậy đội tôi sẽ đá cẩn thận trong trận đấu này để giành chiến thắng và sớm lên ngôi vô địch tại giải đấu. Đúng là một câu lạc bộ mạnh có khác khi ngay phút thứ 7 họ đã có một tình huống tấn công nguy hiểm. Tưởng chừng bàn thắng bàn thua đã đến với đội tôi nhưng không, tiền đạo của đội bạn có pha xử lý rất kém, qua đó cơ hội đã bị trôi qua. Sau những giây phút đầu trận chệch choạng, đội tôi đã lấy lại tinh thần và tổ chức lại những pha tấn công. Lần này bóng lại được triển khai từ cánh trái, sau đó chuyền vào nhưng đường bóng cuối đã bị hậu vệ đội bạn bắt bài. Phút thứ 30 đội tôi tiếp tục tấn công. Morata là người đang cầm bóng. Anh ta dốc xuống cuối biên, sau đó chuyển vào cho anh Bảy. Nhiệm vụ của anh Bảy rất dễ, đó là đệm bóng vào lưới trống. Tỷ số là 1-0 cho Bồ Đào Nha. Phút thứ 38 đội tôi liên tục có những pha uy hiếp khung thành đội bạn từ những pha sút xa của Zambo và Morata. Nhưng trận này thì khác trận trước khi bàn thắng đã đến sau cú ra chân của tiền đạo người Tây Ban Nha. Trận trước sút mời của vào được một của, mà trận này sút của nào vào của đấy. Sau đó đội bạn thực hiện pha giao bóng sau bàn thua nhưng có vẻ tinh thần của họ đã xuống và một pha giao bóng vào lòng đất. Qua đó giúp đội tôi có cơ hội tấn công nhanh. Lần này bàn thắng tiếp tục đến người ghi bàn lại là Morata. Tỷ số là 3-0 ở ngay trong hiệp 1, có lẽ trận đấu đến đây thôi. Và đúng như vậy, trận đấu kết thúc với tỷ số cách biệt 5-0. Đây là một trận đấu hủy diệt thực sự, và rồi để xem bảng điểm xem đội tôi đã lên ngôi vô địch sau chiến thắng này chưa nhé. Và như vậy sau 12 vòng đấu đội tôi đã có 34 điểm, bỏ xa Everton tới 9 điểm. Như vậy 3 trận cuối tôi phải thua hết cả 3 và Everton thắng hết cả 3 thì may ra mới bám đuổi được. Đó là lý thuyết, còn thực tế thì hiệu số bây giờ đang là quá cách biệt. Thế này thì chẳng khác gì đội tôi đã vô địch rồi, vì vậy những trận sau chỉ mang tính chất thủ tục thôi. Chỉ cần có 1 điểm trong 3 trận còn lại là đội tôi chắc chắn lên ngôi vô địch. Đây là nhiệm vụ vô cùng dễ dàng với Bồ Đào Nha. Thế này mà không vô địch được nữa thì đúng là phế. Nhưng tạm thời bỏ qua niềm vui ấy, bây giờ tôi phải đối mặt với một tảng đá nữa mang tên Arsenal tại vòng tứ kết quả cúp C1. Đây là một đội hình rất mạnh nên tôi sẽ tung ra đội hình gần mạnh nhất của mình. Đáng tiếc là thiếu một vài vị trí trụ cột như anh Bảy. Bởi vì trong những trận đấu vừa qua anh Bảy đã cày quá nhiều ải rồi nên tôi tạm thời cho anh ấy được nghỉ. Có thể sẽ tung vào trong hiệp 2. Trận đấu bắt đầu đội tôi là đội có pha tấn công đầu tiên ở ngày phút thứ 10 nhưng mà đội bạn chơi quá chắc chắn khiến đội tôi chưa thể tung ra cú dứt điểm của mình. Liên tục là những pha truyền qua lại giữa các cầu thủ ở cánh, sau đó lại chuyển sang trung lộ và cuối cùng là chưa có tình huống nguy hiểm nào của cả hai đội. Tới phút thứ 32 Jota có đường truyền vào đẳng cấp cho Ramos bên trong, bật cao lên đánh đầu, tiếc là bóng đã đi chệch khung thành, chắc chỉ khoảng vài cm thôi. Chưa dừng lại sức ép của mình, phút thứ 43 đội tôi có một cơ hội rất tốt khi anh Jota có đường truyền chọc tiết xuống cho Ramos. Bằng tốc độ của mình, Ramos đã loại bỏ được hậu vệ đội bạn và đối mặt với thủ môn. Nhưng cú sút thiếu đi sự may mắn khi bóng đập vào cột dọc bay ra ngoài. Quenda đã nhanh chân cướp lại bóng nhưng cú sút của anh ta thì không thể đánh bại được thủ môn đội bạn. Tỷ số vẫn là không đều, quá nhiều cơ hội bị bỏ lỡ trong hiệp 1 này. Qua hiệp 2 đội tôi chơi càng quyết tâm hơn. Ở phút thứ 56 bóng liên tục được luân chuyển ra biên, sau đó là trung lộ. Người cầm bóng cuối cùng là anh Jota. Thấy được khoảng trống vô cùng lớn trước mặt, anh Jota liền tung ra cú sút như búa bổ khiến thủ môn đội bạn bó tay. Tỷ số được mở 1-0 cho Bồ Đào Nha. Ngay sau bàn thắng đầu tiên vài phút, phút thứ 60 đội tôi thực hiện pha tấn công tiếp theo nhưng những đường truyền cuối cùng vẫn là chưa tốt. May mà thủ môn đội bạn đã có một pha sai lầm để giúp cho tiền đạo đội tôi cướp lại bóng, qua đó phối hợp với nhau và ghi bàn thắng nâng tỷ số lên 2-0 cho Bồ Đào Nha. Thật khổ cho Arsenal khi cả trận này họ chỉ biết chơi chịu trận và không có một tình huống tấn công nào ra hồn. Bù lại đội tôi vẫn không tha cho họ khi liên tục là những pha phối hợp và sút xa vô cùng đẳng cấp. Tôi nghĩ bàn thắng thứ 3 là chuyện sớm muộn mà thôi, hi hi. Phút thứ 80 đội tôi có pha tấn công ở cánh phải, bóng được chuyền bóng vào nhưng bên trong Jota đã không chiến thắng được trong pha không chiến. Bóng này ra vị trí của tiền vệ Neves. Anh ta nhanh chân tung ra cú sút xa nhưng đã bị thủ môn đội bạn xuất sắc cản lại. Tới phút thi đấu cuối cùng đội tôi vẫn chơi rất sung mãn. Quenda có đường truyền vào trong hơi sâu nhưng suýt nữa thì tạo ra một siêu phẩm, tiếc là bóng đã đập vào cột dọc bay ra ngoài và kết thúc trận đấu tỷ số chung cuộc là 2-0. Người chơi xuất sắc nhất trận này là anh Jota. Như vậy đội tôi đã tiến vào bán kết quả siêu cúp của cúp C1 gặp Atletico Madrid, nhưng đoạn này tôi quên không quay cái cặp đấu cho mọi người xem. Mong mọi người thông cảm nhé.
Bây giờ tôi sẽ bước vào trận đấu thứ 13 tại giải Division 1. Nhiệm vụ của trận này ít nhất là hòa để giành được một điểm chắc chắn nên ngôi vô địch. Còn có thắng hay không thì cũng không quan trọng nữa rồi. Biết được rằng nhiệm vụ của trận này là tương đối dễ khi đối thủ là Florentina, cộng thêm việc đội tôi chỉ phải hòa để chắc chắn lên ngôi vô địch. Nên tôi đã tung ra đội hình bi của mình nhằm giữ chân cho các trụ cột nghỉ ngơi. Vì dùng đội hình bi lên ngay đầu trận, đội tôi đã bị ép sân và điều bất ngờ đã đến khi đội bạn đã có bàn thắng ngay từ những giây phút đầu tiên của trận đấu. Nhưng không sao cả, một bàn này chưa là vấn đề gì với đội tôi. Sau khi nhận một gáo nước lạnh từ rất sớm, đội tôi đã dồn ép lên tấn công ngược trở lại và đã có bàn thắng gỡ hòa ngay sau đó nhờ công của Silver ở phút thứ 16 của trận đấu. Quá nhanh và quá nguy hiểm. Chưa dừng lại cơn khủng khiếp của Florentina ở đấy, đội tôi sau bàn gỡ hòa vẫn tiếp tục dồn ép đội bạn và bàn thắng thứ hai đến rất nhanh nhờ công Silver với pha sút xa quá quyết đoán khiến thủ môn đội bạn bó tay. Florentina không phải là một đối thủ dễ chơi khi sau đó đội họ cũng có những pha ăn miếng trả miếng, nhưng hậu vệ đội tôi chơi rất tỉnh táo và đội bạn khi đã dồn hết người lên tấn công thì sức phòng thủ vô cùng yếu. Qua đó giúp cho đội tôi có một pha phản công rất nhanh. Bóng được chuyền xuống cho Silver và anh ta một mình độc diễn trước hậu vệ và thủ môn đội bạn. Sau đó tung ra cú sút chéo góc cực hiếm hóc nâng tỷ số lên 3-1 cho đội tuyển Bồ Đào Nha. Trận này đúng nghĩa là Silver gánh toàn tập khi ghi hat-trick ngay trong hiệp 1. Sự kinh hoàng của đội bạn chưa kết thúc ở đó khi những phút cuối hiệp 1 đội tôi vẫn gia tăng sức ép, chỉ thiếu một chút may mắn nữa thôi là bảng tỷ số lại nhảy rồi. Và những pha này thì thủ môn đội bạn chơi cũng khá tốt. Và tới cuối trận đội tôi còn được hưởng một quả đá phạt. Người đứng trước quả đá phạt là Goncalves. Cú sút đầu tiên thì không thể qua được hàng rào, nhưng cú bắt volley sau đó là rất đẳng cấp khi bóng đã ghim thẳng vào lưới. Như vậy trận đấu kết thúc với tỷ số 4-1 nghiêng về đội tôi, qua đó đội tôi đã chắc chắn lên ngôi vô địch tại giải Division 1. Không còn bận tâm gì về giải Division 1 nữa, giờ tôi sẽ chú trọng hoàn toàn cho hai giải còn lại là C1 và siêu cúp quốc gia. Trận đấu tiếp theo đội tôi sẽ gặp Brighton ở trong trận bán kết quả giải siêu cúp quốc gia. Đây là một đối thủ vừa miếng và tôi sẽ chưa tung ra đội hình mạnh nhất của mình bởi vì tôi vẫn muốn dốc toàn lực cho giải C1, vì vậy tôi vẫn chỉ sử dụng đội hình bi thôi. Và tiếp tục đội hình bi lại đang chưa được vào chân hay sao đấy khi những giây phút đầu tiên đội tôi lại bị Brighton ép sân liên tục. Nào là những pha cú sút, những cú đệm bóng cận thành cực kỳ nguy hiểm. Nhưng mà hậu vệ và thủ môn của tôi đã chơi rất tốt để hóa giải đi tất cả những tình huống đó. Nhưng mà chỉ bị chệch choạc những phút đầu thôi, còn những phút sau đội tôi đã chơi gắn kết hơn. Đến phút thứ 24 thì suýt nữa tỷ số đã là 1-0 nếu như cú sút này của Guedes chỉnh chu hơn. Và sau đó đội tôi được hưởng của phạt góc, người đang đứng trước của phạt góc đó chính là tiền vệ Moutinho. Anh ta liền cất bóng vào trong nhưng đã bị hậu vệ đội bạn phá ra. Tình huống vẫn chưa kết thúc, bóng lại được chuyền xuống cho Montiel. Anh ta có một pha thả cháy bóng rất nhẹ nhàng vào trong cho tiền đạo Guedes. Và nhiệm vụ của tiền đạo này là vô cùng dễ dàng khi chỉ phải đệm bóng cận thành. Tỷ số là 1-0 cho Bồ Đào Nha. Sau đó là tình huống giao bóng của đội bạn nhưng đã bị tiền đạo của Guedes bắt bài. Sau đó là pha phối hợp giữa hai tiền đạo Jota và Guedes. Những đường chuyền dường như họ đã rất hiểu ý nhau và rất đơn giản, tỷ số là 2-0. Có lẽ Brighton đã vỡ trận rồi. Sau đó đội bạn cũng vùng vẫy một chút nhưng không đáng kể. Tất cả những pha tấn công đều bị hậu vệ đội tôi cản lại. Và cuối cùng phút thứ 43 trong một pha tấn công Quenda có đường chuyền bóng đẳng cấp vào cho anh Jota bật cao lên đánh đầu ấn định chiến thắng 3-0. Chỉ vậy đủ biết đây là một chiến thắng dễ dàng nên tôi tua đến cuối. Tỷ số chung cuộc là 3 sao dành cho đội tôi. Như vậy đội tôi đã tiến vào chung kết quả siêu cúp quốc gia mà không gặp một chút khó khăn nào. Đối thủ trong trận chung kết chính là Marseille, một đối trọng rất mạnh đến từ nước Pháp, vì vậy tôi không thể chủ quan được. Còn bây giờ tôi sẽ tiến vào vòng thi đấu thứ 14 của giải Division 1. Biết trước mình đã vô địch nên tôi cũng không đi sâu vào trận đấu mà chiếu kết quả luôn. Thì trận này đội tôi đã giành chiến thắng 2-0 trước Feyenoord, qua đó càng gia tăng thành tích ấn tượng tại giải đấu này. Và đây rồi, bây giờ tôi sẽ tiến vào trận bán kết của cúp C1 gặp Atletico Madrid. Đây là lúc tôi tung ra đội hình mạnh nhất của mình với những cầu thủ sáng giá của Bồ Đào Nha kết hợp thêm 1-2 cầu thủ nhập tịch. Và tôi tin chắc rằng trận này đội tôi sẽ vùi dập đội bóng đến từ thành Madrid. Trận đấu này tôi sẽ cho các bạn biết bài trình là gì. Trận đấu bắt đầu, cơ hội đầu tiên được dành cho Atletico Madrid nhưng họ đã bị rơi vào thế việt vị. Sau những giây phút đầu tiên để họ ép sân thì đội tôi đã lấy lại được thế trận. Và tại phút thứ 12 đây là một cơ hội tấn công rất ngon ăn dành cho đội tôi. Và đó cũng là bàn thắng đầu tiên của trận đấu luôn nhờ công của anh Jota. Quá là tuyệt vời luôn. Atletico Madrid cũng không phải là một tay mơ khi sau đó họ đã dồn ép lên tấn công ngược trở lại và suýt có bàn thắng gỡ hòa sau pha băng ra hơi bị chớ của thủ môn Costa. May mà tiền đạo của đội bạn đánh đầu đi ra ngoài. Và hai đội liên tục ăn miếng trả miếng, hết đội bạn tấn công đến đội tôi tấn công. Và phút thứ 24 tỷ số đã là 2-0 sau pha giúp bóng ghi bàn đẳng cấp của anh Jota. Có vẻ như đội tôi tấn công hiệu quả hơn Atletico Madrid rất là nhiều.
phút thứ 40 đội bạn đang thực hiện một pha ném biên. Bóng được chuyền vào phía bên trong nhưng hậu vệ của đội tôi lại giành chiến thắng trong pha không chiến, qua đó hóa giải được một tình huống rất nguy hiểm. Đến những giây phút cuối cùng của hiệp 1, đội bạn vẫn miệt mài tấn công và suýt nữa họ có bàn thắng gỡ hòa, may mà thủ môn đội tôi chơi tỉnh táo. Sang hiệp 2, đội tôi đã dần lấy lại được thế trận và người đang cầm bóng là anh Bảy. Anh Bảy đã bị xô ngã nhưng quả này lại không bị thổi phạt, chắc là cò chưa đủ cao ha ha. Sau đó tới phút thứ 70, đội tôi thực hiện pha tấn công tiếp theo, bóng được chuyền ra biên cho Goncalves. Sau đó anh ta liền chuyền ngược lại nhưng bóng đã không đi đúng địa chỉ và giúp cho đội bạn có một pha tấn công nguy hiểm. Người đang cầm bóng là Alvarez, anh ta một mình dòng bóng về phía khung thành đội tôi. Nhưng anh ta không sút luôn mà giữ lại một nhịp, sau đó chuyền bóng vào trong. Bên trong tiền đạo của họ là Snot đã đánh đầu giúp ngắn tỷ số xuống còn 2-1. Trong pha bóng vừa rồi đội tôi chơi như mơ ngủ, nếu cứ tình trạng này diễn ra khéo lại bị gỡ hòa mất. Sau khi có bàn thắng rút ngắn tỷ số, đội bạn càng chơi càng hưng phấn. Và đây là pha tấn công tiếp theo của họ. Chỉ còn vài phút nữa thôi, liệu đội tôi có bị thua không? Đây là một tình huống căng ngang và rất nguy hiểm nhưng tiền đạo đội bạn đã quá vội vàng trong pha dứt điểm của mình, gián tiếp giúp đội tôi không bị gỡ hòa, qua đó đã tiến thẳng vào trận chung kết. Và đối thủ trong trận chung kết đó chính là Barcelona, một câu lạc bộ cũng rất mạnh đến từ La Liga. Có vẻ giải C1 năm nay các đội La Liga đang thống trị giải đấu nếu trừ đội tôi ra. Còn bây giờ tôi sẽ đá thủ tục với đội Nike ở vòng 15 của giải Division 1. Và kết quả trận đấu là đội tôi đã giành chiến thắng 3-0 nhưng chả hiểu sao bị out luôn mà không có màn nâng cúp. Chắc là cầu thủ đội trưởng của đội tôi đã bị thay ra. Như vậy đội tôi đã vô địch giải Division 1 với chuỗi bất bại không thua một trận nào, cùng 14 chiến thắng và một trận hòa, giành được 43 điểm. Đúng là một phong độ hủy diệt khi mà anh bày tới. Còn bây giờ mới quan trọng nè, đội tôi sẽ tiến vào trận chung kết cúp C1 gặp Barcelona, một câu lạc bộ rất mạnh, và đây là trận đấu cuối cùng rồi, không cần phải giấu bài. Vì vậy tôi tung ra đội hình mạnh nhất của mình để chiến đấu. Chiếc cúp rất đẹp và tôi muốn sở hữu nó thêm lần nữa, vì vậy lần này đội tôi quyết tâm cao độ làm mọi cách để giành được chiến thắng. Tôi mong muốn rằng các cầu thủ sẽ ép sân ngay từ những giây phút đầu để tạo ra lợi thế tâm lý khiến đội bạn sẽ rén chân hơn. Nghe được lời yêu cầu của tôi, các cầu thủ đã dồn lên tấn công ngay từ những giây phút đầu tiên. Bóng được phối hợp giữa các cầu thủ rất nhuần nhuyễn và đường bóng được kết thúc bằng siêu phẩm sút xa của anh Jota. Bóng găm thẳng vào góc cao khung thành khiến pha bay người của thủ môn đội bạn chỉ làm nên cho siêu phẩm của anh Jota thôi, hi hi. Sau đó đội bạn được hưởng một quả đá phạt. Pha đá phạt đã không có gì nguy hiểm, nhưng đường bóng hãn còn họ liên tục phối hợp với nhau và cuối cùng kết quả vẫn là bị hậu vệ đội tôi ngăn cản được, ha ha. Tới phút thứ 27, đội tôi thực hiện một pha tấn công tiếp theo. Người đang cầm bóng lại là anh Jota và anh lại tung ra một cú sút xa, nhưng lần này thủ môn đội bạn đã chơi cảnh giác hơn. Tới phút thứ 35, đội tôi lại có một pha phản công tiếp theo. Lần này anh Bảy đã bị phạm lỗi nhưng không có tiếng còi nào được cất lên. Pha phạm lỗi này quá là ác ý luôn đấy, trọng tài bắt đều vãi. Tới những giây phút cuối cùng của hiệp 1, ông thủ môn Costa làm tôi có pha hú hồn hú vía khi đẩy bóng hơi dài giúp cho tiền đạo đội bạn tranh chấp được trái bóng. May mà bóng văng ra ngoài, chứ quả này bóng văng vào lưới thì chắc tôi cho khứa thủ môn này dự bị dài dài. Sang hiệp 2, đội tôi tiếp tục thực hiện phương án đánh phủ đầu từ những giây phút đầu tiên và người đang có bóng ở phía cánh phải đó chính là Chinsao. Anh ta dốc bóng xuống đáy biên, sau đó chuyền vào nhưng không thành vì hậu vệ đeo bám quá rát. Đội bạn cũng có những pha phản công. Rafinha chuyền vào Lamine Yamal chờ sẵn đánh đầu nhưng may mà hậu vệ đội tôi lùi về kịp, không thì có lẽ đã phải nhận một bàn thua. Tới phút thứ 68, đội tôi có pha tấn công tiếp theo. Người đang cầm bóng ở phía cánh phải là Chinsao, anh ta dốc bóng xuống cuối biên sau đó chuyền ngược lại cho anh Jota. Sau một vài pha xử lý bóng, anh Jota được đưa vào thế rất trống trải và tung ra cú sút quyết đoán nâng tỷ số lên 2-0 cho Bồ Đào Nha. Tới phút thứ 70, chẳng hiểu bằng một phép màu nào đấy thì De Jong bị dính thẻ vàng thứ 2 và phải nhận một chiếc thẻ đỏ. Tôi cũng chưa hiểu rõ pha này tại sao lại bị thẻ đỏ nữa. Phút thứ 78, đội bạn có pha đá phạt góc và ôi trời ơi, suýt nữa họ có bàn thắng gỡ hòa nhờ công của Tô Z, may mà cú đánh đầu đi chệch khung thành trong gang tấc. Đội tôi bị mất một người nên đã lùi về chơi thế phòng ngự phản công và mục đích chủ yếu là câu giờ đội bạn, hi hi. Và cuối cùng trận đấu kết thúc với tỷ số chung cuộc là 2-0. Tôi cũng chả hiểu sao trận này lại một phát bị out luôn ra chứ không có màn ăn mừng, chứ chưa nói đến màn nâng cúp. Và như phần trước anh em đã biết, tôi đã khóa lại rất nhiều cầu thủ của Bồ Đào Nha. Và bây giờ còn đó là Silva, Diaz và Neves. Tôi thì đang thiếu hậu vệ nên tôi sẽ ưu tiên mua luôn Diaz trước. Còn Silva và Neves nếu như cày kịp thì tôi sẽ mua, còn không cày kịp thì chắc phải đợi đợt sở cao tiếp để tìm lại mấy khứa này thôi. Chứ thời gian thì không còn nhiều mà cày cũng không nhanh, cày vàng rất là lâu luôn anh em ạ.
Còn bây giờ tôi sẽ tiến vào trận chung kết siêu cúp quốc gia gặp Marseille. Tại đây tôi sẽ phải vượt qua đội tuyển này để giành cú ăn ba tiếp theo của mùa giải năm nay. Và chắc chắn rồi, tôi sẽ đá bằng 200% công lực của mình chứ không còn là 100% nữa. Trận đấu bắt đầu, đội bạn sẽ là đội giao bóng trước. Họ đang set up một pha tấn công rất bài bản. Hậu vệ đội tôi đang để hở ra rất nhiều khoảng trống nhưng rồi cuối cùng thì không có gì xảy ra cả. Nhưng đội bạn thì vẫn chưa buông tha khi phút thứ 9 họ tung ra một cú sút từ xa. Cú sút này thì quá nhẹ nên không có gì nguy hiểm cả. Đây là những khoảng thời gian mà đội tôi bị ép sân không thể thở nổi, chỉ có may mắn và xuất sắc mới có thể giúp tôi bảo toàn được tỷ số không đều cho đến bây giờ. Sau một thời gian dài chịu nhục thì đội tôi đã lấy lại được thế trận và thực hiện một pha tấn công. Nhưng hàng hậu vệ của đội bạn cũng chơi rất là tỉnh táo. Phút thứ 40 đội tôi thực hiện một pha tấn công nhanh. Bóng được chuyển xuống cho Moutinho. Thủ môn đội bạn băng ra cản phá nhưng lại phang trúng Moutinho chứ không phải xoạc trúng bóng. Đây anh em có thể nhìn lại pha này là ngăn cản pha ghi bàn 100% mà thì phải thẻ đó chứ. Nhưng trọng tài lại không rút ra một cái thẻ nào cả, thật là vô lý. Pha này giống cái pha của ông thủ môn đội tuyển Thái Lan ở trận S Cup gặp Việt Nam, lao ra khỏi vòng cấm ngăn cản cơ hội ghi bàn nhưng chỉ bị thẻ vàng trả đĩa. Sau đó anh Bảy thực hiện pha đá phạt. Lần này anh Bảy sẽ thực hiện cú sút luôn nhưng bóng đã đi rất thiếu chính xác. Qua hiệp 2 phút thứ 57 đội bạn có một pha phối hợp rất là đẳng cấp nhưng mà kết thúc lại là một cú sút rất tệ. Sau đó họ chỉ được một quả phạt góc và trời ơi cái gì đây, vừa chê người ta tệ xong thì bây giờ đội tôi đã bị thủng lưới sau cú đánh đầu của Rabiot. Tỷ số được quân bình là 1-1. Trận chung kết đã được đưa về loạt xuất phát. Nhưng đội tôi không dễ bị khuất phục như vậy đâu khi phút thứ 68 một pha chuyền bóng đẳng cấp xuống cho anh Jota băng xuống dứt điểm ghi bàn nâng tỷ số lên 2-1, thiết lập lại thế dẫn bàn cho Bồ Đào Nha. Diễn biến trận đấu diễn ra quá nhanh và thay đổi 180 độ. Chỉ trong vòng vài phút đưa khán giả đi hết chuyến tàu lượn này đến chuyến tàu lượn khác, xứng đáng là một trận chung kết. Sau đó Marseille cũng dồn ép lên tấn công nhưng những đòn tấn công của họ chỉ mang tính chất giải tỏa. Và tới phút thứ 79 anh Bảy có pha xử lý rất tốt để loại hậu vệ đội bạn và đối mặt với thủ môn. Bằng sự nhạy bén của siêu tiền đạo thì anh Bảy đã rất dễ dàng trong việc đưa bóng vào lưới. Qua đó gần như chấm dứt mọi hy vọng của Marseille trong trận chung kết này. Và tới phút thứ 88 anh Bảy còn đang đứng trước một quả đá phạt. Đây là góc sút rất lý tưởng, ôi trời ơi cú đá phạt của anh Bảy chỉ sượt khung thành trong gang tấc, quá là đáng tiếc đi. Sau đó đội bạn có pha phối hợp bóng chết không như ý. Hậu vệ của họ đã lung túng để mất bóng, qua đó tạo điều kiện cho đội tôi có tình huống tấn công ngay. Nhưng cú sút của tiền vệ Quenda hơi nhẹ nên không thể đánh bại thủ môn đội bạn. Và rồi trận đấu kết thúc tỷ số chung cuộc là 3-1. Lại một lần nữa cũng không có màn ăn mừng luôn chứ chưa nói gì đến màn trao cúp. Và như vậy đội tôi đã chính thức giành được cú ăn ba tiếp theo ở mùa giải năm nay, quá là tuyệt vời luôn anh em ạ. Chuỗi phong độ ăn ba vẫn cứ thế diễn ra, chưa bị ngắt quãng trong suốt những mùa giải qua. Và như thường lệ bây giờ đội tôi sẽ bước vào trận giao hữu vỡ các ngôi sao ở giải Division 1. Đây là một trận đấu vô thưởng vô phạt, thắng thì tốt mà không thắng thì cũng không mất gì nhiều nên tôi cũng bước vào trận đấu với tâm lý thoải mái nhất. Và cũng không quá ràng buộc các học trò của mình. Tôi mong muốn trận này họ chơi bằng tất cả những gì họ có chứ không phải là chơi bằng những gì tôi áp đặt lên họ như trước đây. Và khởi đầu ngay trận đấu đó là pha sút phạt của anh Bảy. Anh Bảy sẽ thực hiện cú sút luôn ở góc này, một cú sút rất mạnh nhưng mà chưa thể làm khó được thủ môn đội bạn. Liên tục là những pha tấn công của đội tôi, hậu vệ đội bạn cũng rén chân và có những sai lầm tạo điều kiện cho anh Bảy cướp bóng rất dễ dàng. Qua đó ghi bàn mở tỷ số cho đội tuyển Bồ Đào Nha. Sau đó anh Bảy còn bị phạm lỗi ngay trước vòng 16m50 của này, đúng ra phải bị thẻ đỏ chứ thẻ vàng là quá nhẹ vì ngăn cản cơ hội ghi bàn 100%. Còn đây là cú sút phạt của anh Bảy, trời ơi anh Bảy chọn một góc sút rất khó nhưng mà bóng cũng suýt đi vào lưới, chỉ thiếu một tí chính xác thôi. Tới phút thứ 30 đội bạn có một pha phối hợp rất hay và rồi họ cũng có bàn thắng gỡ hòa luôn nhờ công của tiền đạo Mbemo. Trận đấu lại bị đưa về vạch xuất phát. Sau khi nhận bàn thua đội tôi lập tức dồn lên tấn công. Và hậu vệ đội bạn lại có pha chơi bóng rất ác ý sau khi xoạc khiến cho anh Morata bị chấn thương. Hậu vệ này cũng nhận thẻ vàng thứ hai và đồng nghĩa với một chiếc thẻ đỏ. Họ chỉ còn chơi với 10 người trên sân, đây là cơ hội tốt cho đội tôi giành chiến thắng. Còn đây là pha sút phạt của anh Bảy, cú sút là quá nhẹ không thể qua được hàng rào. Sau đó đội bạn set up một pha đá phạt sau tình huống việt vị của đội tôi. Nhưng tí nữa thì lại là một pha hiến tặng bàn thắng cho đội tôi khi thủ môn đội bạn có pha chuyền rất ngớ ngẩn. Nhưng ra mốt pha này thước ngắm hơi lệch anh em ạ. Vì vậy tỷ số vẫn là 1-1. Sau bàn thua đội tôi dường như thức tỉnh và liên tục tấn công đội bạn. Lại một tình huống phạm lỗi nữa trong vòng cấm nhưng không có tiếng còi nào của trọng tài cắt lên quá đều. Tôi không thể chấp nhận được cái phong cách làm việc của trọng tài trong trận đấu này, tôi sẽ kiện lên FIFA anh em ạ, ha ha.
Thôi cho dù trọng tài có bắt thế nào đi nữa thì chúng ta cũng phải hoàn thành trận đấu này trước. Liên tục vào những pha tấn công của đội tôi và của vừa nãy là pha sút xa của Ramos, tiếc là bóng đã đi chệch khung thành trong gang tấc. Tới những phút bù giờ cuối cùng của hiệp 1, Zambo có một pha sút xa tiếp theo nhưng bóng vẫn đi ra khỏi khung thành. Nói chung đây là một trận chung kết rất đáng xem, trận đấu diễn ra với tình tiết rất nhanh. Tới phút thứ 61, đội bạn có một pha tấn công và cú đánh đầu của họ rất hay nhưng thủ môn của tôi đã chơi xuất sắc hơn. Tới phút thứ 67, anh Ronaldo lại đang là người cầm bóng. Anh ấy có một cú sút cực căng nhưng đã bị thủ môn giờ ghi anh tóm được tới. Phút thứ 76, bóng lại được truyền ra cánh cho Quenda, sau đó anh ta truyền vào cho anh Bảy đang băng lên. Bóng tới chân anh Bảy thì tôi ngỡ như bàn thắng đã tới, nhưng không, lần trước là thủ môn cản phá, còn lần này thì Sáng Ngang đã đứng về phía đội bạn. Qua đó đội tôi vẫn chưa có bàn thắng vươn lên dẫn trước trong trận chung kết này, quá đen đi. Và hết giờ hai đội sẽ tiến vào hiệp phụ. Và hiệp phụ thứ nhất diễn ra vô cùng tẻ nhạt, chỉ có hiệp phụ thứ hai đội đã bung sức ra để chiến đấu. Và tới phút thứ 117 tỷ số được nâng lên là 2-1 cho đội tôi nhờ công của anh Ronaldo. Pha độc diễn và tung ra cú sút chéo góc quá đẳng cấp. Qua đó cũng là bàn thắng đem về chiến thắng chung cuộc 2-1 cho Bồ Đào Nha. Như vậy đội tôi đã giành chiến thắng trong trận chung kết này, mà nâng cúp rất tuyệt vời. Và đây cũng là trận đấu khép lại giải Division 1 của tôi. Tổng kết lại thì tôi đã vô địch giải Division 1 với 14 trận thắng và 1 trận hòa duy nhất. Anh bảo Morata là vua phá lưới của giải này, còn anh Bảy chỉ xếp tầm ở giữa với 5 bàn. Ở giải cúp C1 đội tôi đã đánh bại Bà Xã trong trận chung kết, qua đó lên ngôi vô địch. Còn ở giải siêu cúp quốc gia, bại tướng của tôi chính là Marseille sau khi để thua với tỷ số 3-1. Như vậy tôi kết thúc hành trình ở giải Division 1 này rất mãn nhãn. Vậy anh em hãy cùng chờ xem ở những phần sau với những giải đấu cao hơn thì đội tôi còn giữ được phong độ như thế này nữa hay không nhé. Cái này thì phải phần sau mới biết được. Hẹn gặp lại anh em nhé, bye bye. Vậy nhớ subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ subscribe kênh nhá. Ok, nhớ subscribe kênh. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.